chào các bạn. Thì hôm nay mình sẽ tiếp tục làm cái video để hướng dẫn kết câu dây của bộ van số X6, làm cái vết rời cho bàn mixer. Ở đây chúng ta có bàn mixer đây. Cái đây bàn mixer. Rồi, đây là bàn mixer. Thì các bước thực hiện chúng ta sẽ tiến hành các bước như sau. Đầu tiên chúng ta sẽ để ý đến cái phần gain đầu vào của cái micro, chẳng hạn như chúng ta cho cái micro số 1 là để lấy tín hiệu từ bàn mixer xuống, thì chúng ta nhớ là dùng cái dít nó dẹp á, dít điện cũng được, dít dẹp chúng ta sẽ dặn ở đây. Các bạn dặn chúng ta sẽ điều khiển làm sao mà cho nó khoảng chừng ở đây tầm khoảng 10 giờ 90 giờ thôi, để cho tiếng gain nó không có bị bể. Ở đây mình dặn xuống 10 giờ. Rồi sau khi dặn xuống 10 giờ xong, chúng ta hoàn thành bước thứ nhất. Cho ta để ý cái ngõ mid đó chính là ngõ để chúng ta làm cái vết rời đó. Rồi tiếp theo chúng ta lại để ý là chúng ta phải gọi chương trình làm vết rời lên cho bàn mixer. Chúng ta sẽ bấm vào nút recall ở đây, recall này. Chúng ta lại bấm vào như là mình đang lưu cái bộ vết rời ở mod số 10, thì chúng ta bấm recall, chúng ta bấm vào nút up, chúng ta xoay về số 10. Thì các bạn, một số bạn đã lưu cái mod ở chỗ khác, thì ở mod nào á chúng ta sẽ lưu đó. Như đây mình lưu đó số 10, bấm số 10 ha, cái xoay lên, xoay hoài đến số 10 rồi dừng lại. Rồi chúng ta sẽ bấm recall một lần nữa. Rồi chúng ta chọn Z, dòng dưới. Rồi xong. Như vậy là chúng ta sẽ gọi chương trình số 10 trước. Sau đó về phần micro á, thì mình chỉ các bạn cái con micro. Ở đây mình cho cái micro UG9 á, thì đây cái ngõ micro chúng ta sẽ lấy 2 đường ngõ, dùng Canon, sợi dây Canon, chúng ta cắm vào đây, sợi dây Canon đây. Chúng ta cắm sợi dây Canon ở phía sau của micro không dây. Xong rồi ha, chúng ta cắm dây thứ nhất này. Sau đó chúng ta sợi dây này chúng ta lại đem cắm lên bàn mixer. Chúng ta cắm lên bàn mixer. Là số 1 là số 2. Bàn mixer. Gain chúng ta giảm xuống hết, tất cả các phần khác chúng ta bắt ghép chúng ta sẽ tùy chỉnh theo từng cái micro. Này đây là effect, chúng ta chút nữa chúng ta sẽ chuyển effect này ra cái ngõ FX out ra ngoài. Đây là xong cái phần video. Chúng ta câu đơn giản vậy thôi, câu trực tiếp nhưng mà mixer như thông thường. Rồi cái ngõ thứ hai, các cái dây nhợ mà chúng ta cần chuẩn bị nè, một cặp dây, một sợi dây ha, này không phải một cặp, một giờ sợi dây 2 đầu 6 ly, 2 đầu 6 ly. Các bạn loại dây nó xịn chút xíu, tốt chút xíu thì tín hiệu nó không bị nhiễu. Này chúng ta loại sợi dây 6 ly ở đây. Rồi ở đây chúng ta cần 3 sợi dây, trong đó có một đầu cái. Đây 3 sợi dây đầu cái này. Đầu cái, đầu cái nữa, đây đầu cái nữa. Chỗ này chúng rồi ra cái đầu còn lại của cái sợi dây đó đó, đầu còn lại cái sợi đầu cái đó là 6 ly, 6 ly đây ha, 1 sợi, 2 sợi, 3 sợi, đều là 3 sợi cái, đầu cái ra 6 ly hết. Rồi còn cái phần về bằng tiếp theo là một cặp dây Canon ra bông sen, Canon ra bông sen. Canon ra bông sen để làm gì? Chúng ta sẽ tiếp tục nha. Cái ngõ trên bàn mixer chúng ta có ngõ này, chúng ta cắm vào đây, cắm vào bên bàn mixer đó. 2 đầu còn lại, 2 con đầu còn lại của dây này chúng ta sẽ cắm vào cái ngõ in 1 của bộ van số. Ở đây mình sử dụng hai cái đầu van số, nhưng thực chất ấy, trên thực tế các bạn làm dùng một cái đầu nhé. Ở đây là mình tiện không có quay qua quay lại để cho đỡ mất công. Nhưng mà các bạn nhớ là khi mình sử dụng mình câu dây á,
chúng ta chỉ có một cái đầu thôi, một con số thôi. Để thực hiện cái thao tác này chúng ta chỉ có một con số thôi. Chuyển từ cái bàn mixer xuống cái ngõ in 1, in 1. Rồi tiếp theo chúng ta dùng một sợi dây 6 ly 2 đầu nè, chúng ta cắm vào ngõ FX bus out. FX bus out chúng ta quan sát ở trên bộ bên trên chỗ mixer này có cái FX bus out ha. Mình quay gần lại nha, FX bus out. Nếu mà mixer nào không có FX bus out, chúng ta có thể lấy ngõ with 1 cũng được. Mà thường là chúng ta sẽ lấy ngõ FX bus out này. Trên bàn Saurus thì nó có hỗ trợ FX bus out này. Chúng ta lấy ngõ này. Ở mỗi cái trường hợp mình sẽ sử dụng dây màu nó khác nhau để các bạn để ý quan sát cho nó dễ. Sợi dây này chúng ta đem cắm vào mặt trước của van số. Đây là mặt trước của bộ van số. Đây chúng ta mix số 1 chúng ta đã xử lý, các bạn đã xử lý cái đường đó rồi. Gain nó giảm rồi thì chúng ta xử lý trên đường này. Như vậy là xong ha. Chúng ta cắm vào micro số 1 của van số. Đó. FX bus out, lấy ngõ micro số 1 của van số. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ sử dụng 3 dây còn lại. Thì theo như chúng ta được biết á, cái ngõ led man right này, chúng ta lại tiếp cái ngõ MRML này chúng ta tiếp tục xuống men, cho xuống men luôn. Có mấy năng tiếng hát thì chúng ta cho vào mấy năng tiếng hát, rồi sau đó mới xuống men. Ngõ này chúng ta cho xuống men. Cái này là bình thường rồi ha. Bây giờ này chúng ta bắt đầu trả về bàn mixer thì cái ngõ center này chúng ta sẽ lấy tiếng reverb, rồi ha, lấy tiếng reverb thì chúng ta cần một sợi dây này, chúng ta cần một sợi dây. Đây là sợi dây Canon đầu cái và 6 ly, chúng ta cắm vào ngõ center. Đó, ngõ center này, hai đầu dây còn lại chúng ta đem ghim về một cái line bất kỳ. Thông thường mình sẽ ghim vào line số 8, ghim vào line số 8. Line bất kỳ các bạn ha, line số 8. Chúng ta có thể điều khiển được cái bắt rep của cái line này. Chúng ta bình thường chúng ta để nó 12 giờ hết. Rồi nhớ là hai cái đúc này chúng ta cấp xuống. Rồi đó là chúng ta trả về bàn mixer, trả về bàn mixer. Cái này là số 8. Đây là tiếng reverb, chúng ta sẽ sử dụng cho tiếng reverb. Rồi tiếp theo chúng ta sử dụng một cặp dây Canon đầu cái, đây, dây Canon đầu cái ra 6 ly. Chúng ta sẽ thấy rằng đây là Canon đầu cái này. Hai cái đầu cái này có 3 cái lỗ. Chúng ta cắm vào ngõ ở đây, ngõ SRL. Đây SRL. Chúng ta cắm vào ngõ SL. Ngõ này chúng ta sẽ lấy tiếng reverb. Đây là hai đầu dây. Đây là hai đầu dây 6 ly. Chúng ta sẽ ghim lên bàn mixer. Ở đây thì chúng ta thấy là có cái ngõ stereo này. Ghim vào mixer chúng ta phải ghim ngõ line số 6, số 7 cũng được ha. Nhưng mà ở đây mình thấy có ngõ là ngõ stereo trả về nè. Nó nằm trên dưới luôn, nó dễ nên chúng ta cắm vào đó. Cắm vào bên trái bên phải luôn. Ghim vào đây luôn. Như vậy là chúng ta đã thực hiện xong cái việc làm effector rồi. Vậy thì cái ngõ stereo 1 này chúng ta như quan sát, cái này chính là lấy tiếng echo. Cái này lấy tiếng echo. Ngõ này chính là chúng ta sẽ lấy tiếng reverb. Ngõ số 8 này, từ trên dưới số 8. Chúng ta sẽ lấy tiếng reverb số 8 là ngõ này, sợi dây này, một sợi dây thôi.
chúng ta sẽ đây số 8, chúng ta với cái revert ở đây. Còn ngõ số này là stereo. Stereo thì chúng ta cứ chỉnh cứ 12 giờ hết, thì sau đó chúng ta sẽ khi giờ vàng thực tế thì chúng ta sẽ điều chỉnh lại cái bát rep chỗ này cho nó phù hợp. Các bạn nhớ cái chỗ này chúng ta để 12 giờ ha, cái này ngang hết, ngang 12 giờ hết. Và tuyệt đối là ngõ này effect chúng ta sẽ không vặn lên nha, effect vặn lên là nó sẽ hú ngay lập tức. Bây giờ đến xử lý đến đường micro. Đối với đường nhạc thì chúng ta sẽ effect chúng ta lúc nào cũng sẽ cấp xuống hết các đường khác, các đường tất cả các đường khác. Khi cắm nhạc vào effect chúng ta phải cấp xuống hết, giảm hết lại. Rồi đối với đường riêng đường micro này thì chúng ta sẽ vặn cái nút effect lên, vặn ở nút effect lên khoảng 1-2 giờ để nó truyền tín hiệu effect này qua cái ngõ FX bus out. Đây có ngõ FX bus out, FX ra này truyền ngõ qua ngõ này, nó xuống lại cái mixer, xuống lại cái là bộ filter đây, để cô đây. Rồi ha, nhớ là chúng ta sẽ đưa cái nút tím này lên. Còn nếu trường hợp chúng ta không câu qua nút câu qua đường FX bus out, chúng ta câu qua ngõ AUX1 thì ta phải cúp cái đường này xuống, và chúng ta vặn cái này lên, đưa vặn cái nút AUX1 lên, AUX1 chúng ta vặn nó lên, những ngõ line khác chúng ta bỏ qua không vặn lên. Rồi ha, cái này như vậy thì chúng ta phải đổi cái ngõ FX bus out này qua cái ngõ AUX1, qua ngõ AUX1. Đó, nếu mà chúng ta thực hiện việc đấu dây qua ngõ AUX1 thì chúng ta sẽ phải thực hiện như vậy. Tất cả cái đường này chúng ta cũng dặn lên 1-2 giờ. 2 giờ. Đó, đây là 2 ngõ để chúng ta thực hiện truyền tín hiệu ra bên ngoài đối với cái line đây này. Rồi xong. Như vậy là chúng ta chỉ cần muốn tiếng micro chúng ta mi thứ nhất chúng ta đẩy cần này lên, mi thứ hai chúng ta đẩy cần này lên là micro. Chúng ta muốn có một thêm tiếng echo thì chúng ta lại đẩy cái cần stereo lên để có tiếng echo, và chúng ta muốn có tiếng reverb chúng ta đẩy cần này lên, phối giữa cái echo reverb chúng ta đẩy cả hai cần này lên. Lúc đó effect cái đường tổng này chúng ta vẫn đẩy lên, còn cái đường effect tổng của cái bàn mixer chúng ta cấp xuống không dùng tới. Cái tổng này chúng ta cấp xuống không dùng tới. Đó rồi, cái phần hướng dẫn của mình đó, đến đây là kết thúc. Đây là chỉ phần về cách câu dây thôi, còn cái phần thực tế là tiếng echo, tiếng reverb như thế nào thì mình sẽ hẹn lại các bạn trong những cái video sau. Thì video của mình đến đây là kết thúc. Thì các bạn thấy hay để các bạn nhớ nhấn vào nút like, nút share, nút đăng ký, chia sẻ những video này cho những các bạn khác cùng xem. Video của mình đến đây kết thúc. Xin cảm ơn, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.